dòng sông thơ mộng là khởi nguồn cho vẻ đẹp phồn hoa và thịnh vượng của các đô thị nổi tiếng trên thế giới. Gold River View, tòa tháp đẹp nhất khu phức hợp The Gold View, được kiến tạo trên vị trí vàng tại Bến Vân Đồn, con đường bất động sản cao cấp chạy dọc theo sông Bến Nghé, có vị trí liên kề quận nhất, kết nối giao thông linh hoạt. Gold River View sở hữu tầm nhìn hoàn mỹ trực diện sông Bến Nghé, hướng trung tâm quận nhất và rộng mở ra các quận lân cận. Với thiết kế tòa tháp cao 33 tầng và 2 tầng hầm, kiến trúc Gold River View là sự hội tụ những tinh hoa kiến trúc hiện đại. Một không gian sống trong lành, riêng biệt và gần gũi thiên nhiên ngay giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh sôi động. Đẳng cấp của các chủ nhân Gold River View sẽ được tôn vinh bởi chuỗi các tiện ích nội khu riêng biệt dành cho cư dân. Trung tâm thương mại quy mô hàng đầu khu vực rộng 18.431 m² là tổ hợp mua sắm, giải trí, ẩm thực sẽ đáp ứng và làm hài lòng tối đa mọi nhu cầu cao cấp nhất. Chuỗi các hệ thống nhà hàng ẩm thực phong cách Á Âu sang trọng, dịch vụ spa thư giãn, phòng khám gia đình tiêu chuẩn quốc tế, khu vui chơi vận động cho trẻ em hiện đại. Phòng đọc sách có thiết kế ấn tượng. Khởi đầu ngày mới tràn đầy năng lượng tại phòng tập gym, yoga được trang bị tối tân. Cả gia đình cùng thư giãn và rèn luyện sức khỏe ở khu hồ bơi người lớn và trẻ em tại tầng 5. Vườn treo và đài phun nước rộng 750 m², cách mặt đất 80 m, là địa chỉ lý tưởng để thư giãn, dạo chơi và thưởng ngoạn vẻ đẹp thành phố từ trên cao. Mọi dịch vụ cao cấp nhất sẵn sàng phục vụ cư dân, bãi đậu xe thông minh. Dịch vụ quản lý chuyên nghiệp sẽ hoàn toàn hài lòng tất cả các thành viên trong gia đình. Hệ thống thang máy tốc độ cao, an ninh tối tân, thiết kế căn hộ theo phong cách mở, với phòng khách liên thông qua bếp, cửa sổ hoặc loa già để đón nắng gió tự nhiên, giúp chủ nhân hoàn toàn thư thái khi trở về nhà. Khi thành phố lên đèn, tòa tháp Gold River View hòa cùng nhịp sống năng động của trung tâm thành phố Hồ Chí Minh. Gold River View, hội tụ tinh hoa, lan tỏa hạnh phúc.